Tài xế đi đến công trình đổ ben đất các bạn nhé. Chiếc xe lông chúng ta chở một khối đất. Chiếc xe này thì có cái cấu hình máy 24 các bạn ạ. Chiếc xe được lắp cầu 2 tấn và đâu mà cái con đường này nó rất xấu các bạn ạ. Đấy là bác tài xế chúng ta sẽ lùi vào đây các bạn nhé. Con này không phải được lắp động cơ 24 mà lắp động cơ 115 các bạn nhé. Đấy, các bạn nhìn con xe đẹp không? Đấy. Đây đi xe của bà xã đi nhá các bạn nhé. Rồi bây giờ các bạn cùng tôi phiêu lưu sang một bãi đại lý vật liệu xây dựng khác nhá. Bây giờ các bạn hãy theo tôi đi theo chú Say vào cái con đường phải nói là siêu lầy lội và khó đi các bạn nhé. Con đường này vào trong cái khu vườn thì ở video trước mình đã quay cho các bạn xem là nó rất là khó đi. Và giờ cái con ruộng này nó nằm ở trong sâu hơn, càng khó khăn hơn các bạn nhé.
trên máy rồi. Sao tự dưng trên máy được không? Pha Santo rất đẹp mắt. Các bạn có thể thấy mình tác nghiệp mình chạy trên các cái luống cày này, các cái luống cuốc này. Đấy là đất nhét đầy chân rồi các bạn nhé. Không biết là có vào được không.